Các bạn thân mến, trong dòng chảy thăng trầm của lịch sử Trung Hoa có biết bao vị vua nổi tiếng không chỉ vì tài trị quốc mà còn vì những câu chuyện bí ẩn đằng sau những tấm màn tre nơi hậu cung. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá về một trong những nhân vật được bàn luận nhiều nhất trong lịch sử Trung Quốc, Võ Tắc Thiên, người đã trở thành biểu tượng mạnh mẽ của quyền lực và sự bí ẩn trong xã hội phong kiến xưa. Võ Tắc Thiên không chỉ là vị hoàng đế duy nhất trong lịch sử Trung Quốc mà còn là một nhân vật với nhiều câu chuyện, thậm chí là những điều gây tranh cãi, để lại dấu ấn sâu đậm trong sử sách. Sinh ra trong một gia đình có xuất thân khá bình thường, nhưng Võ Tắc Thiên đã vượt qua rất nhiều thử thách để leo lên ngôi vị cao nhất trong triều đại nhà Đường, trở thành nữ hoàng đế duy nhất trong lịch sử Trung Quốc. Nhưng điều đặc biệt hơn cả, không chỉ vì tài năng chính trị và lãnh đạo xuất chúng, mà còn vì bà đã phá vỡ tất cả rào cản về giới tính, truyền thống và kỳ vọng xã hội trong một thời kỳ mà quyền lực chính trị gần như chỉ dành cho nam giới. Ngoài những chiến lược tài tình và sự khôn ngoan trong quản lý đất nước, Võ Tắc Thiên còn nổi tiếng với những câu chuyện về cuộc đời cá nhân và những mối quan hệ tình cảm đầy phức tạp và lôi cuốn. Những câu chuyện này không chỉ liên quan đến sức mạnh tình dục của bà, mà còn phản ánh một phần sự độc lập và quyền lực mà bà sở hữu. Võ Tắc Thiên không chỉ là một người phụ nữ đầy sức mạnh trong một xã hội phong kiến hà khắc, mà bà còn là biểu tượng của sự kiểm soát và ảnh hưởng trong cả lĩnh vực chính trị và đời sống cá nhân. Tuy nhiên, câu chuyện về Võ Tắc Thiên cũng không thiếu những tranh cãi và bí ẩn. Bà không chỉ là người đầu tiên và duy nhất trở thành nữ hoàng đế của Trung Quốc, mà cũng là một hình mẫu người phụ nữ đầy quyền lực và phức tạp. Những mối quan hệ tình cảm và tình dục của bà, cùng với cách bà sử dụng những yếu tố này để củng cố quyền lực, đã trở thành những chủ đề được bàn tán nhiều trong suốt hàng thế kỷ. Hãy cùng 4K Discovery tìm hiểu sâu hơn về cuộc đời sự nghiệp và những câu chuyện hấp dẫn xung quanh đời sống tình ái có 102 của Võ Tắc Thiên trong video ngày hôm nay. Vậy khả năng tình dục sung mãn ấy có phải là do gen di truyền hay là sự khẳng định về sức mạnh quyền lực muốn gì được nấy của các vị hoàng đế Trung Hoa kể cả nam hay nữ? Xin mời các bạn cùng theo dõi. Hoàng đế đa dâm. Trong sử Trung Hoa có nói, Võ Tắc Thiên thuộc người phụ nữ đẹp, dâm đãng, làm thiếp của cha vua Đường Thái Tông Lý Thế Dân. Sau lấy con của Thế Dân là Đường Cao Tông Lý Trị, trở thành hoàng hậu và sau nắm hết quyền hành như một vị hoàng đế. Võ Tắc Thiên không chỉ chính danh lấy cha và con, bà ta còn dâm đãng điên cuồng theo gen di truyền từ mẹ ruột, tức Dương Thị. Năm Dương Thị 60 tuổi, còn gian dâm với cháu ngoại là Hạ Lan Kinh. Cái dâm của Võ Tắc Thiên khi được nhắc đến có chuyện khi bà ta bị Đường Cao Tông bỏ bê đưa vào chùa Cảm Nghiệp làm ni cô, do các thái sư nhìn sao trên trời đoán vận mệnh cho vua, nói rằng sau họ Lý là họ Võ sẽ lên nối ngôi thiên tử. Vì thế ai họ Võ đều mất hết binh quyền. Người trong cung thì đưa vào lãnh cung là ni cô, rồi trong cảnh tịch mịch đã thông gian với một hòa thượng tên là Phùng Tiểu Bảo. Lúc được Đường Cao Tông sủng ái trở lại, Võ Tắc Thiên đã tìm cách đưa họ Phùng vào hậu cung để mây mưa, do hai người ý hợp tâm đầu. Thân hình Phùng Tiểu Bảo vạm vỡ rất khỏe trong việc gối chăn. Ngoài họ Phùng, Võ Tắc Thiên còn dâm loạn ăn nằm với quan ngự y Thẩm Nam Liêu, người thường đến cung massage cho hoàng hậu. Ngoài ra còn có vị đạo sĩ tên Minh Sùng Nghiễm luôn luôn có mặt để thỏa mãn dâm tính của bà. Rồi khi Võ Tắc Thiên nhận ra các nhân tình kia đều lớn tuổi hơn bà ta, lập tức Võ Tắc Thiên cải cách chuyện phòng the, tìm ngay một tình nhân nhỏ tuổi hơn bà là Trương Xuân Tông, một chàng trai từng ăn nằm với Thái Bình công chúa con của bà. Và chỉ qua một đêm, Võ Tắc Thiên thấy thỏa mãn hài lòng ngay với họ Trương. Nhưng vì Trương Xuân Tông đang là nhân tình của Thái Bình công chúa, sợ người yêu ghen nên liền tiến cử Trương Dịch cho Võ Tắc Thiên. Giới thiệu Trương Dịch cũng thuộc loại cao thủ võ lâm trong đường ân ái. Dù vậy Võ Tắc Thiên vẫn không buông Trương Xuân Tông. Cả hai anh em họ Trương phải thi nhau cung phụng tình dục cho Võ Tắc Thiên. Võ Tắc Thiên vẫn chưa đủ thỏa mãn sự dâm loạn. Sau khi Đường Cao Tông chết, Võ Tắc Thiên nắm hết quyền hành trong triều đình. Bà ta còn ra lệnh thần dân tiến cử thêm nam nhân khỏe mạnh.
Bà chọn được Liễu Lương Tân, rất am tường chuyện phòng the. Còn Vệ Chương Sử viết trong thư tự tiến cử khoe rằng mình có dương vật vừa dài vừa to, khỏe mạnh hơn mọi nam nhân khác. Hai người này được ghi trong sử sách Cựu Đường Thư. Võ Tắc Thiên đều cho vào trong cung để thưởng thức. Còn rất nhiều nhân vật được Võ Tắc Thiên ăn nằm. Dù đã gần 80 tuổi, không đêm nào Võ Tắc Thiên ngủ mà thiếu đàn ông. Bí ẩn thuốc kê hoàn. Đến những năm Võ Tắc Thiên quá tuổi trung niên, khả năng sinh lý đã giảm. Bà cho vời ngự y đến để nghiên cứu tìm thuốc hồi xuân. Ngự y đã tìm và chế thuốc đem dâng, tâu rằng uống xong thì chốc lát có thể hưởng lạc thú tuổi thanh xuân. Từ đó ngày nào Võ Hậu cũng dùng thuốc hồi xuân và hiệu quả thật bất ngờ. Thời đó quan Thái Thú Lã Cung Đại đã 70 tuổi nhưng chưa có con vì bất lực. Ông đã dùng bài thuốc hồi xuân kể trên mà sinh được 3 con trai. Từ đó ông không dùng nữa, số thuốc còn lại ông vứt ra vườn. Có giai thoại nói rằng có một con gà trống chạy đến mổ ăn sạch. Ăn xong liền đi tìm gà mái đạp ngay, vừa đạp vừa mổ gà mái. Con gà trống dính liền trên lưng con gà mái mấy ngày không xuống, làm gà mái chọc hết cả đầu. Vì thế thuốc có tên là thốc kê hoàn. Thốc có nghĩa là chọc đầu. Thốc kê hoàn là một bài thuốc gồm các vị nhục thung dung, viễn trí, tục đoạn, mỗi thứ 40g, ngũ vị tử 30g, sa sang tử 25g, chỉ thực 25g, tất cả tán mịn, dùng dạng bột hoặc sắc lấy nước. Những giai thoại về đời sống tình dục không biết mệt mỏi của Võ Tắc Thiên. Cuộc đời Võ Tắc Thiên đã làm tốn biết bao giấy mực của các nhà lịch sử Trung Quốc và cả thế giới. Và chủ đề họ hay bàn đến nhất là sự dâm loạn của vị nữ hoàng đế duy nhất này. Vậy chỉ có Võ Tắc Thiên đa dâm hay tính đa dâm của nữ hoàng đế Trung Quốc là do gen di truyền? Hãy điểm qua đời sống tình dục của các nhân vật thân thích với Võ Tắc Thiên để cùng tìm hiểu các bạn nha. Trong lịch sử cổ đại Trung Quốc, chuyện phụ nữ quyền cao trọng vọng bí mật chiêu nạp Mỹ Nam nhiều vô số kể. Điển hình là bà Hoàng xấu xí giả Nam Phong thời Tây Tấn, Phùng Thái Hậu thời Bắc Ngụy, Hồ Thái Hậu thời Bắc Tề. Nhưng so với đám đàn bà háo sắc hiếu dâm này, Võ Tắc Thiên thuộc hàng đệ nhất thiên hạ. Vì vậy cách chiêu nạp nam sủng của bà Hoàng nổi tiếng độc ác cũng được biết tới bởi khả năng tình dục sung mãn và sự khao khát với tình trẻ. Theo nhiều tài liệu ghi chép thì nguyên nhân khiến Võ Hậu nổi tiếng về đời sống tình dục là do gen di truyền. Những tiết lộ dưới đây hẳn khiến nhiều người bàng hoàng vì độ đam mê sắc dục của những người thân nhà Võ Hậu. Một trong những minh chứng cho giả thiết này là trường hợp của Vinh Quốc phu nhân, vốn là mẹ ruột của Võ Tắc Thiên. Có rất nhiều tài liệu lịch sử nổi tiếng của Trung Quốc ghi chép về đời sống tình dục hoan lạc của Vinh Quốc phu nhân. Nhiều tài liệu ghi lại chuyện loạn luân gia đình rằng đến khi Vinh Quốc phu nhân 88 tuổi, bà vẫn cho triệu tới những nam thanh niên trai tráng khỏe mạnh để phục vụ mình. Trong suốt cuộc đời của mình, Vinh Quốc phu nhân đã chiêu nạp khá nhiều trai trẻ, đặc biệt trong đó có những mối tình loạn luân. Trong sách Cựu Đường Thư có ghi lại rằng Hạ Lan Mẫn vốn tuổi còn trẻ, lại vô cùng khôi ngô tuấn tú nên được đưa tới hầu hạ Vinh Quốc phu nhân. Tuy nhiên, mối liên hệ giữa Vinh Quốc phu nhân và Hạ Lan Mẫn không đơn thuần chỉ là cháu thăm bà, mà còn là mối quan hệ loạn luân. Mối quan hệ này còn được ghi lại trong các tài liệu như Tân Đường Thư hoặc là Tư Trị Thông Giám. Chị họ Hàn Quốc phu nhân. Nhiều tài liệu ghi rằng để thỏa mãn nhu cầu tình dục của mình, Hồ Lan thường triệu vào trong cung nhiều trai trẻ với lý do để bầu bạn, nhưng thực chất để trở thành người tình. Vốn nổi tiếng là chị họ, nhưng cũng là tình địch của Võ Tắc Thiên. Hàn Quốc phu nhân Hồ Lan được biết đến như là một phụ nữ sung mãn trong chuyện phòng the. Hàn Quốc phu nhân vốn là một trong những người vợ của Lý Trị, và có tài liệu ghi lại rằng bà chính là người sinh ra Lý Hiển. Sở hữu nhan sắc hơn người, Hàn Quốc phu nhân được biết đến không chỉ với danh sách hàng tá người tình là các quan lại trong triều, tuy nhiên vốn là người kín tiếng, ít ai biết được những cuộc tình ngoài luồng của Hồ Lan. Tuy nhiên Hồ Lan cũng không thoát khỏi bàn tay của Võ Tắc Thiên. Để diệt trừ hậu họa, Võ Hậu đã ép chị họ của mình phải uống thuốc độc tìm đến cái chết. Con gái Thái Bình, công chúa, cũng giống như mẹ mình, mặc dù được vua cha gả chồng tử tế, nhưng Thái Bình công chúa vẫn ngày đêm mê tưởng trai lạ và thường xuyên nuôi nam sủng ở trong cung. Được biết trong cuộc sống chăn gối với người chồng Tiết Thiệu không làm Thái Bình công chúa vui vẻ, nàng công chúa này bèn triệu thêm rất nhiều chàng trai sung mãn khác nuôi trong cung của mình, tiện bề phục vụ chuyện chăn gối của mình. Một trong những tình nhân của Thái Bình công chúa lọt vào mắt xanh của Võ Tắc Thiên chính là Trương Xuân Tông. Ngoài ra, nhân tình chung của Thái Bình và Võ Tắc Thiên còn có Hứa Hoài Nghĩa.
Nhận được sự sủng ái quá đặc biệt của Võ Tắc Thiên, Hoài Nghĩa càng ngày càng ngang tàng, có trời bằng vùng, lợi dụng sự ân sủng của người tình để mưu lợi cá nhân. Phải nói rằng, Hoài Nghĩa là một chàng trai có vẻ ngoài khôi ngô tuấn tú, tài ăn nói khéo léo và khả năng giường chiếu điêu luyện. Chính vì lẽ đó, chỉ sau vài lần gặp gỡ, dù đã có chồng nhưng Thái Bình công chúa đã mê say và nhiều lần hai người vụng trộm với nhau. Trương Sướng Tôn, Hứa Hoài Nghĩa, Phùng Tiểu Bảo là những nam sủng được võ hậu thích nhất. Đến năm 61 tuổi, bà vẫn không ngừng tuyển chọn các mỹ nam, những người khỏe mạnh, khôi ngô và giỏi giang trong chuyện chăn gối để vào cung hầu hạ. Những cuộc ân ái thâu đêm suốt sáng của Võ Tắc Thiên cứ thế diễn ra liên tục và đều đặn, tưởng như kéo dài không có hồi kết. Hết người này đến người khác, các mỹ nam trong cung có đêm phục vụ Võ Tắc Thiên, có đêm được nghỉ ngơi dưỡng sức, còn riêng vị nữ hoàng đế dâm loạn này thì không có đêm nào là có thể thiếu đàn ông. Trong vô vàn những chuyện thị phi xoay quanh cuộc đời đầy quyền lực của vị nữ hoàng độc nhất này, người ta còn nhắc đến những cuộc tình vụng trộm và cực kỳ dâm đãng của Võ Tắc Thiên. Đó là cuộc tình với vị tiểu hòa thượng khi bà 14 tuổi và việc tranh giành người tình của con gái công chúa Thái Bình. Câu chuyện như sau. Sách cũ Trung Quốc có ghi chép rằng lần đầu được dâng lên vua Đường Thái Tông, Võ Chiếu mới 14 tuổi nhưng đã phỏng phao xinh đẹp đối đáp trôi chảy, khiến cho ông vua háo sắc tuổi đã ngoại tứ tuần. Bên mình không thiếu gì thê thiếp phải mê mẩn. Không những thế, mặc dù ở lứa tuổi vắt mũi chưa sạch, nhưng Võ Chiếu khi đó đã rất am hiểu chuyện giường chiếu. Đây cũng chính là chiêu bài khiến cho một người đáng tuổi bố như vua Đường Thái Tông say mê mị nương đến mức mê mẩn, ngày nào cũng đến cung Phúc Tuy, lại còn cho tất cả cung nữ lớn tuổi ra khỏi cung. Đến khi Đường Thái Tông băng hà, theo lệ, những phi tần cung nữ phải chết theo nhà vua, biết được ngày nay sẽ đến với mình nên Đường Thái Tông lâm trọng bệnh, sự sống chỉ còn tính bằng ngày. Võ Chiếu đã khéo dùng lời ngon ngọt xin được cắt tóc đi tu, tránh lệ bị chết theo vua. Cũng trong những ngày ở tại ngôi chùa này, Võ Chiếu đã đem lòng yêu thương một vị hòa thượng, tạo thành một câu chuyện tình ly kỳ tại nơi linh thiêng bậc nhất này. Sau khi vua Đường Thái Tông băng hà, Võ Tắc Thiên đã bắt đầu cuộc sống cô độc với thân phận ni cô tại ngôi chùa Cảnh Nghiệp nằm chênh vênh trên núi. Trong những ngày tháng đen tối nhất cuộc đời, trong chính ngôi chùa linh thiêng đó, Võ Tắc Thiên đã gặp một chú tiểu có tên Phùng Tiểu Bảo. Theo sử sách còn ghi lại, cả Phùng Tiểu Bảo và Võ Tắc Thiên đều là người không muốn xuất gia, nhưng do hoàn cảnh nên cả hai người đã gặp nhau nơi cửa Phật. Lần đầu tiên hai người gặp nhau khi Võ Tắc Thiên mới 14 tuổi, còn Phùng Tiểu Bảo cũng chỉ mới 17. Sự thanh vắng và buồn tẻ trong chùa đã khiến cặp đôi này trở thành thân thiết và dính với nhau như hình với bóng. Mặc dù đã xuất gia, nhưng Phùng Tiểu Bảo khi đó mới là một chú tiểu, nên nỗi vương vấn trần tục vẫn còn sâu đậm. Tương truyền rằng, Tiểu Bảo vẫn thường xuyên xuống núi để bẫy chim và mang những chiến lợi phẩm này về cùng chia sẻ với Võ Tắc Thiên. Không những thế, trong những công việc hàng ngày ở chùa, Tiểu Bảo cũng thường giúp đỡ người đẹp rất tận tình. Lúc thì gánh nước, quét sân giúp, lúc thì sâu kim và giặt giũ cùng. Chính vì thế tình cảm giữa hai người ngày càng trở nên sâu đậm. Sau khi Thái tử Lý Trị lên ngôi hoàng đế để thay cha, vì mê sắc đẹp của Mị Nương nên vừa mãn tang cha đã đến chùa Cảm Nghiệp tìm người tình cũ và hoài thai Thái tử. Sau đó Mị Nương được hoàn tục, tiến cung, lập làm chiêu nghi, hiệu là thần phi. Cuộc ra đi của Võ Tắc Thiên đã khiến Phùng Tiểu Bảo cảm thấy hết sức bất ngờ và đau khổ. Để có thể níu kéo được mối tình với người đẹp, mặc dù đã xuất gia, nhưng Phùng Tiểu Bảo vẫn thỉnh thoảng lén gặp người cũ. Cũng có nhiều lời đồn rằng vì lưu luyến với người tình đã ở bên mình trong những ngày tháng hoạn nạn, Võ Tắc Thiên vẫn qua lại và coi Phùng Tiểu Bảo là người tình tri kỷ khó có thể thay thế. Vì vậy trong những lần lén lút trốn đi gặp nhau, mặc dù đã là một vị hòa thượng, nhưng Phùng Tiểu Bảo vẫn chung chăn gối với Võ Tắc Thiên. Để có thể qua lại với Phùng Tiểu Bảo một cách dễ dàng, Võ Tắc Thiên sau khi lên ngôi hoàng đế đã yêu cầu Tiểu Bảo hoàn tục và đưa vào cung. Để có thể qua mặt được nhiều tai mắt trong hậu cung và tránh những điều tiếng không đáng có, Võ Tắc Thiên đã giới thiệu rằng người đàn ông này chính là chú họ của mình, đồng thời thay tên đổi họ cho Phùng Tiểu Bảo thành Hứa Hoài Nghĩa. Mặc dù nhận được sự sủng ái đặc biệt từ Võ Tắc Thiên, nhưng vốn là một kẻ háo sắc nên ngay sau khi vào trong cung, Hứa Hoài Nghĩa đã kịp trang bị cho mình rất nhiều tình nhân mới. Một điều đặc biệt là trong số những nhân tình nhân ngãi này có cả tên Thái Bình công chúa, con gái duy nhất của Võ Tắc Thiên với hoàng đế Lý Trị.
Sau khi vào cung, nhận được sự sủng ái quá đặc biệt của Võ Tắc Thiên, nên Hứa Hoài Nghĩa đã trở thành một kẻ kiêu ngạo coi trời bằng vung. Ngoài hai mẹ con nhà họ Võ là tình nhân cao cấp ra, Hứa Hoài Nghĩa còn có một danh sách những người tình dài đến chục trang và đủ các thân phận khác nhau. Sách sử Trung Hoa còn ghi lại, con rơi con vãi của vị cựu hòa thượng họ Hứa này cũng đã có tới vài chục. Không những thế, Hứa Hoài Nghĩa luôn có thái độ kiêu ngạo với mọi người, đồng thời lợi dụng sự ân sủng của Võ Tắc Thiên để mưu lợi cá nhân cho mình. Nhờ tài ăn nói khéo léo cộng với vẻ ngoài bảnh bao công tử, nên sau một lần gặp mặt, dù là đã có chồng, nhưng Thái Bình công chúa vẫn bị sức quyến rũ của Hứa Hoài Nghĩa làm cho mê mẩn. Để có thể thường xuyên gặp được người đàn ông này, Thái Bình công chúa đã liên tục mời Hứa tiên sinh đến phủ để đàm đạo chuyện thế sự. Có những hôm sau khi chuyện đàm đạo kết thúc, người ta đã không nhìn thấy Thái Bình công chúa và Hứa tiên sinh ở đâu. Biết được thông tin về Hứa Hoài Nghĩa và con gái, Võ Tắc Thiên đã vô cùng tức giận, nhưng cũng không biết nên giải quyết thế nào. Với ý nghĩ một vị cựu hòa thượng lại cùng chung đụng với hai mẹ con quyền thế đã khiến cho Võ Tắc Thiên nổi điên. Từ thái độ đặc biệt sủng ái với người tình lâu năm, vị hoàng đế này đã quay sang căm ghét Hứa Hoài Nghĩa khi Thái Bình công chúa được biết nguồn tin thân cận mật báo rằng Hứa Hoài Nghĩa chính là người tình bí mật của mẹ. Cô đã phản ứng khá gay gắt. Thay vì bảo vệ người tình của mình, Thái Bình công chúa đã đến gặp Võ Tắc Thiên và trình bày nguyện vọng muốn xử lý tên dâm đãng này. Vốn đã hận Hứa Hoài Nghĩa vì dám cặp kè với con gái của mình, lại không thể ưa nổi thái độ hách dịch kiêu ngạo của một kẻ vô danh tiểu tốt, Võ Tắc Thiên đã hạ lệnh thủ tiêu người tình thuở nào của mình. Vào một ngày đẹp trời, khi Hứa Hoài Nghĩa vẫn còn đang say sưa giấc nồng bên gái đẹp, quân của Võ Hoàng đế đã ập tới, lôi tên này ra pháp trường. Không một lời giải thích, không có sự báo trước từ Võ Tắc Thiên, Hứa Hoài Nghĩa đã bị đánh đến chết bởi một đội quân hùng hậu với gậy sắt trong tay. Không chỉ dừng lại ở đó, xác của Hứa Hoài Nghĩa còn được đốt thành tro rồi chôn xuống bùn sâu. Theo lời giải thích của các nhà sử học, thì hành động này của Võ Tắc Thiên nhằm vĩnh viễn che giấu đi sự thật trần trụi về mối tình của hai mẹ con với một cựu hòa thượng. Sau khi Hứa Hoài Nghĩa bị xử tử, để xoa dịu nỗi đau thầm kín của mẹ, Thái Bình công chúa đã giới thiệu cho Võ Tắc Thiên người em trai của chồng làm bầu bạn. Theo sử sách ghi lại, thì người đàn ông này có tên là Trương Sướng Tôn và là một Mỹ Nam thực sự. Để miêu tả vẻ đẹp của Trương tiên sinh, có tài liệu đã ghi Trương Sướng Tôn có khuôn mặt trong sáng như pha lê, với ánh mắt và khóe miệng luôn hút hồn người đối diện. Không những thế, với làn da trắng ngần mềm mại và thân hình uyển chuyển như một thiếu nữ, Trương tiên sinh quả thực là một đệ nhất Mỹ Nam. Lần đầu tiên gặp gỡ Trương Sướng Tôn, Võ Tắc Thiên đã lập tức đắm đuối tới mức mê mẩn. Sau đó không lâu, chàng trai họ Trương đã được lệnh vào cung để hầu hạ hoàng đế và đã trở thành một cánh tay đắc lực giúp việc cho Võ Tắc Thiên. Nhờ có sự chăm sóc ân cần và chu đáo từ Trương mà thần sắc cũng như tinh thần của Võ Hoàng đế đã thay đổi rõ rệt. Cũng chính vì lý do này mà Trương Sướng Tôn được Võ Tắc Thiên vô cùng ân sủng. Cũng giống như Hứa Hoài Nghĩa, khi nhận được sự sủng ái đặc biệt từ người đứng đầu triều đình, Trương Sướng Tôn cũng trở nên kiêu ngạo. Không những thế, Trương còn trơi trội cặp ngay với một nha đầu thân cận của Võ Tắc Thiên. Vào một ngày đẹp trời, khi cặp đôi này đang ngụ ý với nhau tại vườn Thượng Uyển, thì bị Võ Tắc Thiên bắt gặp. Lập tức Võ Hoàng đế đã rút gươm và chém sượt qua đầu nha đầu trong sự bàng hoàng của Trương Sướng Tôn. Tuy nhiên sau đó câu chuyện này đã được giải quyết một cách êm đẹp, vì Thái Bình công chúa đã có ý kiến cho rằng không nên làm to chuyện. Các bạn thân mến, Võ Tắc Thiên, một nhân vật lịch sử đầy quyền lực và bí ẩn, không chỉ nổi bật vì tài năng chính trị mà còn vì những câu chuyện xung quanh khả năng tình dục không tuổi của bà. Qua những nghiên cứu và truyền thuyết, chúng ta thấy rằng Võ Tắc Thiên đã vượt qua mọi giới hạn về thời gian và sức khỏe, luôn giữ cho mình vẻ đẹp và sức sống phi thường dù tuổi tác đã cao. Đây là một phần trong những huyền thoại về bà, khiến người ta không ngừng tò mò và đầy mộ. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian theo dõi video. Hy vọng các bạn đã có thêm những thông tin thú vị về Võ Tắc Thiên. Đừng quên like, share và subscribe để không bỏ lỡ những video hấp dẫn tiếp theo. Chúc các bạn một ngày tuyệt vời. Thân ái, chào các bạn.